con này bắt đầu ăn tiệc đồ ăn nó kiểu rực rỡ thơm nhỉ. Dọc đường là treo đèn lồng hết rồi. Hello mọi người nhá. Bây giờ anh em mình đang chuẩn bị đi ngắm pháo hoa. Đây chính là con đường hôm nay chúng ta đi múa. Con đường hôm nay anh em mình múa đấy. Tối quay khủng nét. Con đường là treo hết đèn lồng đẹp lắm. Trong kia là đang bán đồ ăn nhậu nhẹt. Vui lễ hội. Đúng là ngày hồi lễ hội này mới thấy đông người Nhật trong ngoài đường chứ ngày thường không có các bạn. Ngoài đường không thấy một bóng nào. Tầm 9 giờ tối là đi là không thấy ai nữa rồi. Thôi giờ đi ra ngoài bờ biển đây. Đi bán đồ nướng thơm hết trời. Thơm gì? Quang chưa ăn cái gì nữa chứ. Tra tấn dạ dày Quang. Bản dưới đông nhỉ. Bao nhiêu người đây? Xuống dưới này đi lượn lung tung tí. Còn 5 phút nữa chuẩn bị bắn. 5 phút nữa chuẩn bị bắn rồi. Đông lắm. Còn đi nhá. Chưa cái đoạn này là đoạn kia anh em hay câu các bạn nhá. Cái cầu đẹp không? Nhưng mà không phải là bắn ở trên cầu nhá. Lại bắn ở trên mạn cảng bên kia cơ. Ôi. Đẹp nhá. Tiếp như kiểu là lên thanh nhỉ. Năm nay rực rỡ hơn hơn năm ngoái. Sao mà đẹp đẹp đấy.
này có oắc tỉ hơn đi. Ôi. Ù tỏa thế. Đúng rồi chứ nè, mẹ một đợt mắc hoa tiền tỷ không ạ? Mấy em triệu cũng trụ được. Bắn cao dần, cao dần đấy. Wow, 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 cao. Bắn nổ cho mày. Đấy. Nó đi đến khói nào em còn đốc. Đang tiếp gì. Ui, cái gì thế? Nhìn bóng hoa luôn đấy. Sáng rực trời. Đi trên cao này. Nó kép như nó nhìn giống giống bóng hoa không? Nó nổi. Cái đường đi bay lên nhỉ. Xem mày nhớ nhà thế nhỉ? Nhà nữa là chưa phải ai luôn. Tự nhiên nó nhắc đến gì? Tao nhớ từ đầu tới cuối thì đấy, đầu tao đã nói là giống tao thừa. Tao nhớ từ đầu tao nhớ nhà. Tao bảo thằng Thụy là đi ở Tiên Nắng tao bắn thế này. Bên Việt Nam nhìn thấy. Lắm không thấy cảm giác đường phố nó đông đúc như thế này nhỉ? Yeah. Chỉ về Hà Nội phát đi ba con tráng, hậu nhìn phát tráng ngay. Pháo hoa hôm nay thế nào quang của anh này? Đẹp, hôm nay đẹp lắm. Đẹp. Đã mắt. Ba năm ở đây, năm nay năm cuối cùng mới đi xem, hai năm trước không đi xem. Nhớ nhà lắm, xem pháo hoa nhớ nhà lắm. Nhớ Tết nhỉ? Nhớ Tết nhỉ? Nhớ Tết. Đèn lồng nước treo đầy đường.